Sang xin chào quý vị khán giả, rất vui được đồng hành cùng mọi người trong một chuyến đi đặc biệt, nơi chúng ta sẽ tạm gác lại nhịp sống hối hả thường ngày để lắng nghe tiếng gọi từ miền hoang dã xa xôi. Hôm nay, hãy cùng Sang rời xa ánh đèn sân khấu, rời xa những con phố đông đúc và tiếng còi xe để bước vào một hành trình đặc biệt, đến với đồng cỏ châu Phi, nơi thiên nhiên vẫn giữ nguyên vẻ hoang sơ và kỳ vị. Hãy tưởng tượng bạn đang đứng giữa biến cố vàng óng ánh, trải dài bất tận dưới bầu trời xanh thẳm. Ở đây, mọi thứ đều rộng lớn, khoáng đạt, khiến con người cảm thấy mình thật nhỏ bé giữa vũ trụ bao la. Không còn tiếng ồn ào của thành phố, không còn những áp lực thường nhất, chỉ còn tiếng gió thổi qua những ngọn cỏ, tiếng chim hót xa xăm và tiếng gọi hoang dã vọng về từ sâu thẳm tâm hồn. Cảm giác đầu tiên khi đặt chân đến đây là choáng ngợp trước sự vĩ đại của thiên nhiên. Mỗi giác quan như được đánh thức và bạn sẽ cảm nhận được một sự tự do kỳ lạ, như thể tâm hồn mình được giải phóng khỏi mọi ràng buộc. Bạn hít một hơi thật sâu, cảm nhận mùi đất ấm, mùi cỏ cây tươi mới, vị nặng và gió mát lành. Tất cả hòa quyện tạo nên mùi của sự sống thuần khiết, nguyên sơ mà hiếm nơi nào có được. Nơi đây giống như một sân khấu khổng lồ của tự nhiên, nơi mỗi sinh vật, từ những đàn linh dương, ngựa van cho đến những chú chim nhỏ, đều có vai diễn riêng trong vở kịch sinh tồn không hồi kết. Sư tử oai phong, bồ hùng nhỏ bé hay những chú vòi hiền lành, tất cả đều sống theo bản năng, chân thật, không cần che giấu, không diện cho ai xem. Mọi khoảnh khắc đều là thật, là cuộc sống nguyên bản nhất. Thế giới tự nhiên này dạy chúng ta những bài học sâu sắc về sự sinh tồn, về khả năng thích nghi trước thử thách và về sự kết nối bền chặt giữa các loài với nhau, cũng như giữa con người với thiên nhiên. Hành trình này không chỉ đơn thuần là một chuyến du lịch, mà còn là một cuộc phiêu lưu vào trái tim của hành tinh, nơi bạn sẽ tìm thấy những giá trị nguyên bản và cảm nhận được nhịp đập của sự sống. Chúng ta sẽ cùng nhau khám phá những cư dân kỳ diệu của vùng đất này, từ những chú hươu cao cổ duyên dáng, đàn ngựa vẫn sặc sỡ, đến những loài động vật quý hiếm đang cần được bảo vệ. Qua đó, chúng ta sẽ suy ngẫm về trách nhiệm của mình trong việc gìn giữ và bảo vệ thiên đường quý giá này cho các thế hệ mai sau. Hãy cùng Sang bắt đầu hành trình đầy cảm xúc này để lắng nghe tiếng gọi từ miền hoang dã, để trái tim chúng ta hòa cùng nhịp đập của thiên nhiên và để mỗi bước chân trên đồng cỏ châu Phi trở thành một kỷ niệm không thể nào quên. Khi bình minh lên, đồng cỏ châu Phi bừng tỉnh sau đêm dài. Ánh sáng đầu ngày nhuộm hồng bầu trời, xương đồng trên lá cờ lấp lánh như kim cương. Âm thanh muôn loài vang lên, tạo nên bản giao hưởng sớm mai. Sư tử, báo hoa mai nhường sân khấu cho ngựa vằn, linh dương đầu bò, hươu cao cổ. Ngựa vằn với bộ sốc độc nhất, sống thành đàn để bảo vệ nhau. Linh dương đầu bò cảnh giác, di chuyển chậm rãi, luôn sẵn sàng chạy trốn. Hươu cao cổ vươn cổ thưởng thức lá non trên tán cây kèo, mang lại cảm giác bình yên. Với con nô đùa bên mẹ, với trưởng thành phun nước, phun cát làm mát. Thế giới chim cũng rực rỡ, đà điểu chạy nhanh, hồng hạc tụ tập bên hồ, chim trầu sặc sỡ bay lượn. Mỗi loài đều góp phần tạo nên bức tranh sống động, đa dạng và cân bằng cho thảo nguyên. Bình minh trên đồng cỏ là bữa tiệc thị giác và âm thanh, mở đầu cho một ngày mới ở miền hoang dã. Nhắc đến đồng cỏ châu Phi, không thể không nghĩ đến sư tử, vua của muôn loài. Tiếng gầm vang xa, khẳng định lãnh thổ và khiến mọi sinh vật phải dè chừng. Sư tử sống theo bầy đàn, nơi sư tử cái là thợ săn chính, phối hợp thông minh để hạ gục con mồi lớn. Sư tử đực bảo vệ đàn khỏi kẻ xâm nhập, chiến đấu khốc liệt để giữ vị trí đầu đàn. Cuộc sống của sư tử là chuỗi thử thách, nơi chỉ kẻ manh mối tồn tại. Sư tử còn đối mặt nhiều hiểm nguy, tỷ lệ sống sót thấp. Quan sát sư tử, ta học được sức mạnh của đoàn kết, phân công vai trò và quy luật tự nhiên khắc nghiệt. Sự uy nghiêm của sư tử là biểu tượng cho sức mạnh và sự công bằng của thiên nhiên. Đó là bài học về sinh tồn giữa hoang dã. Đồng cỏ châu Phi còn là nhà của những người khổng lồ hiền lành. Với châu Phi, voi là động vật trên cạn lớn nhất, nhưng lại có đời sống tình cảm phong phú. Chúng sống theo đàn mẫu hệ, do với cái già dẫn dắt, truyền lại kiến thức về nguồn nước, thức ăn. Voi có trí nhớ và cảm xúc đáng kinh ngạc, thậm chí biết để tặng đồng loại. Sự gắn kết xã hội của voi là bài học về tình cảm gia đình. Hươu cao cổ, biểu tượng của vẻ đẹp duyên dáng, với chiếc cổ dài vươn tới lá non trên cao. Dù cao lớn, hươu cao cổ di chuyển thanh lịch, đôi mắt to và lông mi dài đầy cuốn hút. Khi bị đe dọa, chúng có thể tung cú đá mạnh, tự vệ trước kẻ săn mồi. Hươu cao cổ đực còn đau cổ để xác định thư bạc. Quan sát voi và hươu cao cổ, ta cảm nhận sự đa dạng và kỳ diệu của sự sống. Trên những đồng cỏ rộng lớn của châu Phi, một trong những sự kiện ngoạn mục và kỳ vĩ nhất của tự nhiên đang diễn ra, cuộc đại di cư hàng năm. Đây không chỉ là một hành trình, mà còn là một bản giao hưởng sống động của hàng triệu sinh vật, nơi mỗi cá thể đều góp phần vào bức tranh hùng tráng của sự sống. Hơn 1,5 triệu linh dương đầu bò, tạo thành những dòng sông di động trên thảo nguyên, di chuyển không ngừng nghỉ từ vùng đất này sang vùng đất khác.
Hàng trăm ngàn ngựa vàn, với bộ lông xốc đặc trưng, hòa mình vào dòng chảy bất tận ấy, cùng nhau vượt qua mọi thử thách. Những đàn gazelle nhỏ bé nhưng bền bỉ cũng không chịu thua. Chúng di chuyển gần 3.000 cây số, bám theo dấu vết của những cơn mưa, tìm kiếm vùng đất mới tràn đầy sức sống. Tất cả đều hướng về một mục tiêu chung, tìm kiếm cấu xanh non và nguồn nước quý giá để duy trì sự sống cho cả đàn. Hành trình này không chỉ là sự di chuyển đơn thuần, mà còn là vũ điệu sinh tồn, nơi mỗi bước chân đều mang ý nghĩa sống còn. Trên đường đi, các đàn thú phải đối mặt với vô vàn hiểm nguy rình rập từ những kẻ săn mồi như sư tử, báo hoa mai, luôn ẩn mình trong đám cỏ cao cho thời cơ tấn công. Linh cầu cũng không bỏ lỡ cơ hội, chúng lặng lẽ theo sát đàn, nhắm vào những con non hoặc những cá thể yếu ớt ở rìa đàn. Những con non mới sinh, già yếu hay bị thương trở thành mục tiêu dễ dàng cho các loài săn mới, nơi sự sống và cái chết chỉ cách nhau trong gang tắc. Mỗi giờ trôi qua, cuộc chiến sinh tồn lại diễn ra, tạo nên những khoảnh khắc kịch tính và đầy cảm xúc trên thảo nguyên. Nhưng thử thách lớn nhất vẫn còn phía trước, vượt qua dòng sông Mara hung dữ, nơi mà sự sống và cái chết chỉ cách nhau một nhịp thở. Dưới làn nước đục ngầu, những con cá sầu sông Nile khổng lồ lặng lẽ chờ đợi, sẵn sàng lao lên tấn công bất cứ lúc nào. Hàng ngàn con vật chen chúc nhau vượt qua dòng nước xiết, tạo nên cảnh tượng hỗn loạn và nghẹt thở. Nhiều con không may bị cá sầu tấn công, trở thành bữa tiệc máu lạnh giữa dòng sông dữ. Một số khác bị dòng nước cuốn trôi, hoặc bị giẫm đạp trong cơn hoảng loạn. Nhưng bất chấp tất cả, vì sự sống, đàn thú vẫn không ngừng tiến lên phía trước. Những con vật sống sót kiên cường leo lên bờ, tập hợp lại thành đàn, tiếp tục hành trình về phía đồng cỏ xanh tươi. Phần thưởng cho sự dũng cảm và kiên trì là những cánh đồng cỏ non mơn mởn, nơi sự sống lại được hồi sinh sau những ngày tháng gian nan. Cuộc đại di cư không chỉ là câu chuyện về sự sinh tồn, mà còn là minh chứng cho sự phụ thuộc lẫn nhau giữa các loài động vật trên thảo nguyên. Đàn thú di chuyển, giẫm đạp lên mặt đất, giúp cải tạo đất đai, tạo điều kiện cho cỏ mối mọc lên tươi tốt hơn. Chúng cung cấp dinh dưỡng cho đất, giúp thảo nguyên luôn xanh tươi, là nguồn sống cho muôn loài. Đồng thời, đàn thú cũng là nguồn thức ăn dồi dào cho các loài săn mồi, duy trì sự cân bằng tự nhiên. Sự di chuyển liên tục này giúp duy trì cân bằng hệ sinh thái, đảm bảo mọi loài đều có cơ hội sinh tồn và phát triển. Đây là vòng tuần hoàn vĩ đại, một chu trình bất tận của sự sống, nơi mỗi sinh vật đều đóng vai trò quan trọng trong bức tranh tổng thể. Vũ điệu bất tận của sự sống cụ thể tiếp diễn, năm này qua năm khác, không ngừng nghỉ dưới bầu trời rộng lớn. Mỗi năm cảnh tượng kỳ vị này lại nhắc nhở chúng ta về sức mạnh phi thường, nhưng cũng đầy mong manh của tự nhiên, về sự gắn kết giữa các loài và môi trường sống. Cuộc đại di cư vĩ đại chính là bản hùng ca bất tận của sự sống hoang dã, là di sản quý giá mà thiên nhiên ban tặng cho nhân loại. Đồng cỏ châu Phi là một hệ thống kết nối chặt chẽ, chuỗi thức ăn kỳ diệu. Trên những cánh đồng rộng lớn này, mọi sinh vật đều đóng một vai trò không thể thay thế, tạo nên một mạng lưới sống động và phức tạp. Từ những con vật nhỏ bé đến những loài khổng lồ, tất cả đều liên kết với nhau trong một vòng tuần hoàn bất tận. Mọi thứ bắt đầu từ mặt trời, nguồn năng lượng vĩ đại chiếu sáng và sưởi ấm đồng cỏ. Ánh nắng ấy được cô hấp thu qua quá trình quang hợp, biến thành thức ăn cho hàng triệu sinh vật. Cô không chỉ là nền tảng của hệ sinh thái mà còn là khởi nguồn của sự sống nơi đây, nuôi dưỡng mọi loài từ nhỏ đến lớn. Động vật ăn cỏ như ngựa vằn, linh dương, vồi, hươu cao cổ chuyển hóa năng lượng thực vật thành nguồn sống cho các loài ăn thịt. Chúng di chuyển thành từng đàn lớn, gầm cỏ và lá cây, giữ cho thầm thực vật luôn được tái sinh. Sự di chuyển liên tục của chúng còn giúp phát tán hạt giống, góp phần duy trì sự đa dạng sinh học trên đồng cỏ. Mỗi loài ăn cỏ có sở thích riêng, giúp giảm cạnh tranh và cùng tồn tại. Hươu cao cổ vươn cổ hái lá trên cao, trong khi ngựa vằn và linh dương lại gầm cổ thấp dưới mặt đất. Sự phân chia này tạo nên sự hài hòa, cho phép nhiều loài cùng sinh sống mà không xung đột, đồng thời tận dụng tối đa nguồn tài nguyên thiên nhiên. Các loài ăn thịt như sư tử, báo, linh cầu săn mồi, đồng thời loại bỏ cá thể yếu, duy trì sức khỏe đàn thú. Sư tử thường phối hợp săn mồi theo bầy, trong khi báo lặng lẽ rình rập trên cây, còn linh cầu nổi tiếng với sự kiên trì và khả năng làm việc nhóm. Nhờ đó, chỉ những cá thể khỏe mạnh nhất mới sống sót, đảm bảo sự tiến hóa và phát triển của quần thể. Chúng kiểm soát số lượng con mồi, ngăn hệ sinh thái sụp đổ. Nếu không có các loài săn mồi, số lượng động vật ăn cỏ sẽ tăng quá mức, dẫn đến cạn kiệt thức ăn và phá vỡ cân bằng tự nhiên. Sự hiện diện của các loài ăn thịt là yếu tố then chốt giữ cho đồng cỏ luôn ổn định và phát triển bền vững. Khi một sinh vật chết đi, xác của chúng nuôi sống ken, linh cầu, rồi đến vi sinh vật, nam, côn trùng phân hủy, trả lại dinh dưỡng cho đất. Ken với đôi mắt tinh anh phát hiện xác chết từ xa, linh cầu tận dụng mọi phần còn sót lại, còn bò hứng và vi sinh vật tiếp tục phân hủy, biến xác động vật thành nguồn dinh dưỡng quý giá cho cây cỏ mọc lên. Chuỗi thức ăn là vòng tuần hoàn không có điểm đau, điểm cuối. Mỗi mặt xích đều quan trọng, từ cổ, động vật ăn cỏ, động vật ăn thịt, đến các loài phân hủy. Khi một sinh vật kết thúc vòng đời,
nó lại trở thành nguồn sống cho những sinh vật khác, tạo nên một chu trình bất tận của sự sống và cái chết. Không gì bị lãng phí trong tự nhiên, mọi thứ đều được tái sử dụng. Phân động vật trở thành nguồn thức ăn cho bò hung, xác chết nuôi sống ken và vi sinh vật, còn cây cỏ lại hấp thu dinh dưỡng từ đất để tiếp tục phát triển. Sự tái chế liên tục này giúp đồng cỏ luôn tươi tốt, duy trì sự sống cho muôn loài. Sự cân bằng tinh vi này là minh chứng cho kỳ quan của sự sống. Mọi loài, dù lớn hay nhỏ, đều góp phần vào bức tranh tổng thể, tạo nên một hệ sinh thái đa dạng và bền vững. Sự phối hợp nhịp nhàng giữa các loài là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa và thích nghi với môi trường khắc nghiệt. Đó là vòng tròn sinh tử bất tận của đồng cỏ châu Phi, nơi sự sống và cái chết hòa quyện, tạo nên một bản giao hưởng kỳ diệu của thiên nhiên. Mỗi ngày trôi qua, chuỗi thức ăn lại tiếp tục vận hành, nuôi dưỡng và bảo vệ sự sống trên mảnh đất rộng lớn này. Thiên đường đồng cỏ châu Phi đang đối mặt với những mối đe dọa nghiêm trọng. Nạn săn bắn trộm vì ngà voi, sung tê giác, gia báo đầy nhiều loài đen bộ tuyệt chủng. Mỗi cá thể bị giết là mất mát không thể bù đắp cho đa dạng sinh học. Môi trường sống bị thu hẹp do con người mở rộng đất nông nghiệp, xây dựng, khiến động vật bị cô lập, thiếu thức ăn, xung đột với người tăng cao. Biến đổi khí hậu làm thay đổi mùa mưa, hạn hán kéo dài, nguồn nước cạn kiệt, đồng cỏ khô khan. Những thay đổi này ảnh hưởng trực tiếp đến chuỗi thức ăn và cuộc đại di cư. Số lượng nhiều loài động vật biểu tượng suy giảm báo động, sư tử biến mất khỏi phần lớn phạm vi sống, vồi, tê giác vẫn bị săn lùng ráo riết. Thiên đường này đang bị tổn thương là lời cảnh báo cho chính chúng ta. Sức khỏe của hành tinh phản ánh qua sức khỏe của những hệ sinh thái hoang dã nhất. Những gì xảy ra với đồng cỏ châu Phi là lời cảnh báo cho toàn nhân loại. Sự suy giảm động vật hoang dã, thu hẹp môi trường sống không chỉ là con số, mà là mất mát vĩnh viễn của vẻ đẹp thế giới. Khi một loài tuyệt chủng, chúng ta chỉ còn thấy chúng trong sách vở, viện bảo tàng. Đồng cỏ đóng vai trò điều hòa khí hậu, lưu trữ carbon, giảm khí nhà kính, phá rừng, đốt cổ giải phóng carbon, làm biến đổi khí hậu trầm trọng hơn. Vòng tuần hoàn nước bị xáo trộn, gây hạn hán, lũ lụt, xung đột người. Động vật tăng khi môi trường sống bị thu hẹp, tạo vòng luẩn quẩn bạo lực và mất mát. Thiên nhiên lên tiếng bằng những thay đổi rõ rệt, bão rủ, hạn hán, loài vật biến mất. Lời cảnh báo này dành cho tất cả chúng ta, ở bất kỳ đâu trên trái đất. Sức khỏe đồng cỏ châu Phi liên quan đến sức khỏe của cả hành tinh. Sau hành trình này, chắc hẳn mọi chúng ta đều có những cảm xúc và suy ngẫm riêng. Sang cảm thấy biết ơn và nhận ra trách nhiệm bảo vệ thiên nhiên là của tất cả mọi người. Hãy bắt đầu bằng việc nâng cao nhận thức, nói không với sản phẩm từ động vật hoang dã. Khi không còn người mua, nạn săn trộm sẽ chấm dứt. Ủng hộ các tổ chức bảo tồn, kiểm lâm, nhà khoa học, giáo dục. Mọi sự giúp đỡ đều có ý nghĩa. Du lịch có trách nhiệm. Chọn công ty tôn trọng tự nhiên, đóng góp cho cộng đồng địa phương. Bảo vệ thiên nhiên hoang dã là bảo vệ tương lai của chính chúng ta. Hãy để thế hệ sau cũng được chiêm ngưỡng với sư tử và vũ điệu đại di cư. Xin cảm ơn quý vị đã lắng nghe và cùng chung tay gìn giữ mái nhà chung của trái đất.